Phùng Thiệu Phong nghẹn ngào kể về lòng tốt của Triệu Lệ Dĩnh, từng câu từng chữ đều bộc lộ nỗi nhớ nhung sâu sắc của anh dành cho cô. Anh vô tình tiết lộ lý do thực sự khiến họ ly hôn. Trong buổi phỏng vấn đặc biệt được phát sóng vào một buổi tối cuối thu, khi bầu không khí nhẹ nhàng, trầm lắng bao trùm khắp trường quay, Phùng Thiệu Phong bất ngờ nghẹn ngào nhắc về những ký ức đẹp bên Triệu Lệ Dĩnh. Đây là lần đầu tiên kể từ khi ly hôn, anh công khai nói về lòng tốt, sự bao dung và những kỷ niệm ngọt ngào đã từng khiến anh không thể nào quên người phụ nữ ấy. Từng câu từng chữ anh nói ra đều chất chứa nỗi nhớ nhung sâu sắc, một nỗi nhớ dường như đã được giấu kín trong lòng quá lâu, nay mới có dịp bật thành lời. Khi MC hỏi về điều gì khiến anh nhớ nhất ở Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong lặng người trong giây lát, ánh mắt anh trùng xuống, khóe môi run nhẹ như đang cố kìm nén cảm xúc. Anh nói, cô ấy là một người phụ nữ có trái tim vô cùng ấm áp, bề ngoài trông mạnh mẽ, lạnh lùng nhưng thực ra bên trong lại rất dịu dàng và biết quan tâm đến người khác. Có những điều nhỏ nhặt mà cô ấy làm, tôi đến bây giờ vẫn nhớ rõ từng chút một. Giọng nói anh nghẹn lại khi kể về những ngày đầu cả hai còn hẹn hò. Khi đó, Triệu Lệ Dĩnh vừa bận rộn đóng phim, vừa phải chăm sóc gia đình. Vậy mà mỗi khi anh gặp chuyện buồn hay áp lực từ công việc, cô đều lặng lẽ bên cạnh, không trách móc, không hỏi han quá nhiều, chỉ đơn giản ngồi cạnh, nấu cho anh một bữa cơm nóng hoặc lặng lẽ đưa anh một ly nước ấm. Chỉ một hành động nhỏ thôi, nhưng với tôi, nó giống như một nguồn sức mạnh vô hình. Khi bạn mệt mỏi, một người hiểu bạn không cần nói nhiều, chỉ cần ở đó, thế là đủ. Anh nói, mắt rưng rưng. Anh cũng nhắc lại khoảnh khắc đặc biệt khi cả hai quyết định kết hôn. Dù là ngôi sao hạng A với sự nghiệp đang trên đỉnh cao, Triệu Lệ Dĩnh không ngần ngại chấp nhận bước vào cuộc sống hôn nhân đầy áp lực, sẵn sàng hy sinh những cơ hội lớn chỉ để xây dựng một mái ấm bình yên. Cô ấy là người đã luôn nghĩ cho người khác, nhiều khi tôi thấy mình không xứng đáng với sự bao dung đó, anh nói trong tiếng thở dài. Nhưng điều khiến khán giả xúc động nhất chính là khi anh vô tình tiết lộ lý do thật sự khiến họ ly hôn, không phải vì ngoại tình, không phải vì mâu thuẫn gay gắt như nhiều tin đồn từng lan truyền. Lý do, theo lời anh, đơn giản nhưng đầy xót xa, chúng tôi không rời xa nhau vì hết yêu. Chúng tôi chia tay vì cả hai quá bận rộn, vì tôi đã để cô ấy chịu quá nhiều thiệt thòi mà không nhận ra. Lúc tôi nhận ra thì mọi chuyện đã đi quá xa. Anh kể rằng trong suốt quãng thời gian sau khi kết hôn, anh liên tục chạy theo công việc quay phim, tham gia các sự kiện, thậm chí có những lần nhiều tháng trời không về nhà. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh phải một mình cân bằng giữa sự nghiệp và vai trò làm mẹ, làm vợ. Tôi đã nghĩ rằng mình chỉ cần làm tốt sự nghiệp là đủ để mang lại hạnh phúc. Nhưng tôi đã sai, hạnh phúc không chỉ là vật chất, mà là sự hiện diện, là cùng nhau trải qua từng khoảnh khắc. Tôi đã vắng mặt trong những khoảnh khắc quan trọng nhất của cô ấy. Anh nói, giọng run run. Phùng Thiệu Phong còn nhớ rõ một lần sinh nhật của cô, anh bận quay phim ở nước ngoài, chỉ gửi một bó hoa và một tin nhắn ngắn ngủi. Khi trở về, anh phát hiện ra cô đã lặng lẽ tổ chức sinh nhật một mình. Không trách móc, không giận dữ, cô chỉ nở một nụ cười nhẹ, nói, không sao, em quen rồi. Chính câu nói ấy đã khiến anh day dứt mãi đến tận bây giờ. Trong suốt cuộc phỏng vấn, anh nhiều lần đưa tay lên lau nước mắt. Những người có mặt tại trường quay cũng không khỏi xúc động. Một người đàn ông từng bị xem là lạnh lùng, ít nói về tình cảm, nay lại bộc bạch đầy chân thành, đầy tiếc nuối. Anh nói, tôi chưa bao giờ quên cô ấy, ngay cả sau khi ly hôn, mỗi khi nhìn thấy con trai, tôi đều nhớ về khoảng thời gian hạnh phúc của ba người chúng tôi. Phùng Thiệu Phong thừa nhận, anh là người sai nhiều nhất trong cuộc hôn nhân ấy. Anh không trách Triệu Lệ Dĩnh vì cô đã cố gắng rất nhiều, chỉ trách bản thân vì không biết trân trọng đúng lúc. Cô ấy là người tốt, là một người phụ nữ mà bất cứ người đàn ông nào cũng mong có được. Chỉ tiếc là tôi đã không đủ tốt để giữ cô ấy lại bên mình. Anh cũng chia sẻ thêm rằng sau khi ly hôn, anh đã trải qua một khoảng thời gian dài sống trong sự trống trải. Dù bận rộn với công việc, nhưng khi màn đêm buông xuống, anh chỉ còn lại một mình, nhớ lại những bữa cơm gia đình, những buổi tối cùng nhau xem phim, những cái ôm lặng lẽ mà đầy ấm áp, những điều tưởng chừng bình thường ấy, khi mất đi mới biết nó quý giá nhường nào. Không chỉ khán giả, ngay cả những người trong giới cũng cảm nhận được sự chân thành từ lời chia sẻ của anh. Một người bạn thân của cả hai tiết lộ, thực ra, tình cảm giữa họ chưa bao giờ hoàn toàn dứt, có lẽ họ chỉ lạc mất nhau một thời gian mà thôi. Kết thúc buổi trò chuyện, MC hỏi anh một câu cuối, nếu có một cơ hội, anh có muốn quay lại với cô ấy không? Anh im lặng vài giây, rồi khẽ gật đầu, nếu cô ấy đồng ý, tôi sẵn sàng bắt đầu lại từ đầu, không phải để xóa đi quá khứ, mà để viết tiếp một câu chuyện mới, trưởng thành hơn, vững vàng hơn. Khoảnh khắc ấy, mạng xã hội như bùng nổ, hàng triệu fan gửi lời động viên, chúc phúc, bày tỏ hy vọng rằng hai người có thể tìm lại được nhau. Những lời bộc bạch đầy cảm xúc của Phùng Thiệu Phong đã chạm đến trái tim rất nhiều người. Nó không chỉ là câu chuyện của một cặp đôi nổi tiếng, mà còn là lời nhắc nhở rằng trong tình yêu, điều quý giá nhất chính là biết trân trọng nhau khi còn bên cạnh. Tình cảm của anh dành cho Triệu Lệ Dĩnh, dù đã đi qua bao nhiêu sóng gió, vẫn nguyên vẹn như ngày đầu, và có lẽ, chính sự thật lòng ấy sẽ là một khởi đầu mới,
một khởi đầu nơi cả hai không còn là những người trẻ dại, mà là những người trưởng thành biết cách yêu và giữ lấy hạnh phúc của mình. Sau khi chia sẻ những lời chân thành trong buổi phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong ngồi lặng im khá lâu, không khí trong trường quay khi ấy như ngưng đọng, không ai lên tiếng, chỉ còn nghe rõ hơi thở đầy xúc cảm của anh. Nhiều người có mặt tại trường quay, kể cả các nhân viên hậu trường, cũng không kìm được nước mắt khi chứng kiến một người đàn ông vốn điềm đạm, kín tiếng bỗng trở nên mong manh đến vậy. Anh tiếp tục nói, giọng trầm xuống, nhẹ như thể từng từ đều được chọn lựa kỹ lưỡng. Có những người, khi còn ở bên, ta cứ nghĩ họ sẽ mãi mãi chẳng đi đâu cả. Nhưng đến một ngày khi họ rời đi rồi, ta mới nhận ra hóa ra chẳng có điều gì là mãi mãi. Tôi đã từng nghĩ mình rất mạnh mẽ, nhưng thật ra, khi cô ấy không còn bên cạnh, tôi như mất đi một nửa thế giới. Nhắc về những ngày sau khi ly hôn, anh thừa nhận đó là quãng thời gian u tối nhất trong cuộc đời mình. Lịch trình làm việc dày đặc không thể khỏa lấp được khoảng trống trong tim. Mỗi tối trở về nhà, căn phòng vắng lặng, không còn tiếng nói cười, không còn dáng người phụ nữ nhỏ bé trong căn bếp ấm áp. Anh chỉ còn lại sự im lặng kéo dài đến nghẹt thở. Tôi đã quen với việc có cô ấy trong cuộc sống, mỗi khi mệt mỏi, chỉ cần nghe giọng nói của cô ấy thôi cũng đủ khiến tôi cảm thấy nhẹ nhõm. Nhưng sau khi chia tay, tôi nhận ra mình đã đánh mất điều đó vĩnh viễn. Phùng Thiệu Phong còn kể lại một câu chuyện mà anh giữ kín trong lòng nhiều năm. Đó là vào một buổi tối mùa đông lạnh giá, khi anh bị sốt cao sau một ngày quay phim kiệt sức, chính Triệu Lệ Dĩnh đã gác lại công việc, bắt chuyến xe đêm đến chăm sóc anh. Cô lặng lẽ đắp khăn, nấu cháo, ngồi canh suốt đêm bên giường bệnh mà không một lời than vãn. Hôm đó, tôi yếu đuối đến mức chỉ cần cô ấy nắm tay là tôi cảm thấy an toàn. Cô ấy không nói nhiều, chỉ im lặng bên cạnh tôi, nhưng với tôi, đó là khoảnh khắc ấm áp nhất trong cuộc đời. Anh cười buồn khi nói về những khoảnh khắc nhỏ nhặt mà giờ đây lại trở thành kỷ niệm quý giá nhất. Tôi từng nghĩ những điều đó sẽ còn mãi, nhưng chính sự chủ quan và vô tâm của tôi đã khiến mọi thứ tan biến. Nhiều khán giả đã theo dõi cuộc tình của họ từ thuở đầu, từ khi cả hai đóng chung trong Minh Lan chuyện đến khi công khai hẹn hò và rồi kết hôn. Khi họ tuyên bố chia tay, hàng triệu người đã tiếc nuối. Thế nhưng, qua lời kể của Phùng Thiệu Phong hôm nay, người ta mới thật sự hiểu rằng đằng sau ánh hào quang của người nổi tiếng cũng là những trái tim biết yêu, biết đau, biết hối hận như bao người bình thường khác. Một trong những điều khiến khán giả đặc biệt xúc động là khi anh nhắc đến con trai của họ. Ánh mắt anh sáng lên pha lẫn buồn bã khi nói, mỗi khi nhìn con, tôi lại thấy bóng dáng cô ấy trong từng nét mặt, từng nụ cười. Có những lúc thằng bé vô tình làm một hành động giống mẹ nó đến lạ. Tôi không biết phải diễn tả cảm xúc đó thế nào nữa. Vừa vui, vừa xót, vừa day dứt. Anh kể rằng, sau khi ly hôn, anh và Triệu Lệ Dĩnh cùng thống nhất nuôi con chung trong không khí hòa bình, cả hai luôn cố gắng dành những gì tốt nhất cho đứa trẻ. Nhiều lần khi đón con về nhà, anh vô thức nhìn bóng dáng Triệu Lệ Dĩnh quay đi, nhỏ bé, lặng lẽ, nhưng lại khiến tim anh thắt lại. Khi cô ấy rời đi, tôi chỉ biết đứng đó nhìn theo. Có những điều tôi muốn nói, nhưng đã quá muộn. Phùng Thiệu Phong cũng bộc bạch rằng, trong thâm tâm, anh chưa bao giờ hết yêu Triệu Lệ Dĩnh. Tôi không phủ nhận, đã có lúc chúng tôi tổn thương nhau, đã có những hiểu lầm, những khoảng cách không thể thu hẹp, nhưng tình yêu, nó chưa bao giờ mất đi, nó chỉ ngủ yên trong tim, chờ một cơ hội để được thức dậy. Khán giả càng bất ngờ hơn khi anh chia sẻ, tôi từng nhiều lần viết tin nhắn gửi cho cô ấy, nhưng cuối cùng lại xóa đi vì sợ làm cô ấy khó xử. Tôi chỉ muốn nói rằng, nếu có một ngày, cô ấy muốn quay lại, tôi sẽ đợi, bất kể bao lâu. Câu nói ấy khiến cả trường quay lặng im, một sự im lặng chan chứa cảm xúc, không phải sự yếu đuối, mà là tình yêu sâu sắc của một người đàn ông trưởng thành, biết mình đã mất gì và biết điều gì là quan trọng nhất. Anh cũng gửi một thông điệp đến những người trẻ đang yêu, tình yêu không chỉ là lãng mạn, mà còn là trách nhiệm, là hiện diện, là học cách lắng nghe và trân trọng người bên cạnh. Đừng đợi đến khi mất đi rồi mới biết mình đã có một kho báu. Phần cuối buổi phỏng vấn, khi MC hỏi, nếu Triệu Lệ Dĩnh đang xem chương trình này, anh muốn nói gì với cô ấy? Phùng Thiệu Phong nhìn thẳng vào ống kính, ánh mắt kiên định nhưng đỏ hoe. Cảm ơn em vì đã từng yêu anh, cảm ơn em vì đã cho anh một gia đình, một đứa con tuyệt vời. Anh xin lỗi vì những điều đã qua, nếu có thể, anh hy vọng chúng ta có thể ngồi lại, như hai người từng yêu nhau rất sâu đậm. Ngay sau khi chương trình phát sóng, mạng xã hội dậy sóng, những hashtag liên quan đến hai người nhanh chóng leo lên top tìm kiếm. Hàng triệu fan hâm mộ để lại bình luận xúc động, tình yêu này đáng được một cơ hội nữa, anh ấy thực sự vẫn còn yêu cô ấy, mong họ có thể hàn gắn, vì chính họ và vì con trai. Những lời nói từ đáy lòng của Phùng Thiệu Phong không chỉ khiến người nghe cảm động mà còn trở thành một trong những khoảnh khắc truyền hình gây bão nhất. Nó cho thấy rằng đằng sau sự mạnh mẽ và hào nhoáng của một ngôi sao, vẫn là một trái tim biết hối tiếc, biết trân trọng và biết yêu thương sâu đậm một người phụ nữ từng là cả thanh xuân của mình. Có lẽ, cuộc sống không thể quay ngược thời gian, nhưng nếu hai trái tim vẫn còn hướng về nhau, cơ hội viết tiếp câu chuyện chưa bao giờ là điều không thể. Và với ánh mắt ấy, giọng nói ấy, nhiều người tin rằng tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chưa thực sự khép lại, nó chỉ đang chờ một phép màu mang tên cơ hội thứ hai.